Vâng, xin chào các bạn đã đến với channel của mình nhé. Đây có một cái cây quạt Senko mình đã để lâu rồi đó các bạn. Thì bây giờ cái hiện tượng của nó là nó bị đề ba chậm, bắt lên thì nó quay chậm chậm này. Đây mình sẽ mở lên cho các bạn xem nhé. Đó, mình đã ghim điện rồi đó các bạn. Nói chung là quạt mình xài để thời gian lâu á thì các bạn sẽ thấy là được cái hiện tượng của nó này. Đây mình sẽ bắt lên này, số 1 này. Đó các bạn thấy không? Nó quay cờ gít các bạn thấy không? Đó. Cái này các bạn nói chung là các bạn thấy ở trong cái điện thoại á, thì các bạn thấy nó quay nhanh chứ thật ra là nó quay rất là chậm đúng không? Nè, số 2 này, số 3 này. Tắt này. Đó các bạn không? Nó quay nói chung là nó quay chậm vậy thôi đấy. Đó, cái này là mình tắt rồi này. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ra mình sửa nha các bạn. Các bạn thấy là một số clip trước mình đã hướng dẫn các bạn sửa quạt đề ba chậm rồi đấy. Thì mỗi cây quạt thì nó sẽ có một cái hướng sửa khác nhau. Thì đây thì mình sẽ bắt đầu mình tháo ra mình kiểm tra. Mình tháo cái nắp phía sau ra nhé các bạn. Đây các bạn sẽ tháo cái nắp phía sau ra. Quạt hôm bữa như mình sửa một cây quạt gần đây là một cây quạt đề ba chậm là của cây quạt Asia ấy. Quạt này quá bụi các bạn ơi. Đây mình sẽ quét bụi bớt đi các bạn. Quét cho đỡ bụi đi, quá trời bụi. Rồi. Quét sơ. Rồi các bạn bắt đầu các bạn tháo cái đây các bạn sẽ bắt đầu các bạn tháo cái con ốc này ra, ốc phía sau này. Con gì nó đóng màng này. Rồi các bạn sẽ tháo con ốc phía sau ra. Đây là một cây quạt đề ba chậm thì trước mắt thì chúng ta sẽ xử lý giống cây quạt kia trước đi. Là các bạn thứ nhất là các bạn sẽ tra dầu vào. Thứ hai là chúng ta sẽ thay con tụ này. Đây các bạn, chúng ta sẽ thay con tụ này nhé. Đây các bạn, để chúng ta dễ thao tác về cái cánh thì chúng ta sẽ tháo cái nắp lồng trước ra. Này. Quá trời bụi rồi, cái này hồi mình ráp vào mình sẽ quét bụi nha các bạn. Rồi các bạn sẽ làm y như mình này, cái này là mình sử dụng dầu nha các bạn. Dầu này thì các bạn mình cũng đã có nói nhiều rồi. Thì các bạn sẽ sử dụng dầu máy may á. Đây các bạn sẽ cho vào cái bạc này. Cái bạc của cái quạt nằm ở đây này. Thì các bạn sẽ cho vào đúng ngay cái vị trí của bạc nha. Đó, mình sẽ lấy một cái ống hút. Đó các bạn nặng nhẹ ra nhé. Đó các bạn nặng, các bạn thấy là dầu nó chảy xuống này. Đó. Rồi chảy xuống ít thôi. Rồi bắt đầu chúng ta quay cánh. Đó các bạn sẽ quay cánh này. Rồi. Đó các bạn sẽ quay cánh. Đặng cho dầu nó đều ra các bạn. Rồi xong bạc trước thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta tra tới bạc sau. Bạc sau thì các bạn sẽ cho vô bạc ở trong đây này. Các bạn sẽ tra dầu vô. Này quạt các bạn xài thời gian các bạn lấy các bạn tra dầu đặng khi mà có khi nó thời gian nó khô dầu cái nó kêu mà quạt nó kêu hoặc là nó mau hư trục với bạc đó. Đó các bạn tra dầu vô ngay bạc sau xong cái các bạn quay. Rồi sau khi tra dầu xong thì bây giờ mình sẽ tiến hành thay cái con này là con tụ hay là anh em thợ thầy hay còn gọi là cục K3. Đó các bạn sẽ thay con tụ này nhé.
lấy cái vít to hơn. Không được, để mình lấy cái thiết bị cần thiết. Đây các bạn, thì chúng ta sẽ dùng một cái này, mình dùng một cái máy khoan để mình tháo ốc. Tại vì có khi lâu quá các bạn, thì các bạn sẽ thấy những cái con ốc này nó bị giống như là nó bị cứng, bị khít đấy. Mình phải dùng một cái đó, thì mình sẽ dùng một cái máy khoan mình dặn đó, dặn nó ra rất là dễ. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ thay cái con tụ này đó. Rồi giờ mình không có cần tới cái máy khoan, mình bỏ qua bên đi. Đây các bạn sẽ chọn tụ nhé, để mình coi cái thông số tụ trên đây. Con này là 1.8 mm cộng trừ 5%. Nếu mà 5% của 1.8 mm thì chắc cũng khoảng 0,9, thì các bạn có thể thay cái con tụ 2 mm hoặc cái con tụ 1.7 mm đều được đó. Rồi ok, thì mình sẽ kiếm một cái con tụ. Đây một đống tụ luôn các bạn. Thì các bạn sẽ kiếm một cái con tụ. Đây các bạn sẽ chọn một cái con tụ 2 mm nhé. Đây thì mình sẽ, đây là một cái con tụ 2 mm này. Đây là một con tụ 1.8 mm này, cũng cộng trừ 5 nữa này. Đây là một con tụ 2 mm này. Thì nói chung là các bạn kiếm tụ thì con nào 2 mm thì các bạn thay vô được. Đây cũng một con tụ 2 mm nữa. Thôi mình lấy con này đi. Rồi các bạn sẽ dùng một cây kéo đó, các bạn sẽ cắt bớt một sợi dây nhé. Tại các bạn thấy cái tụ này có 2 dây à. Cắt bớt, bỏ sợi dây đi. Rồi chúng ta chừa 2 dây. Rồi bỏ cái rổ này qua một bên. Bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành chúng ta cắt cái sợi dây con tụ này ra. Đây các bạn, cắt ra. Rồi con tụ này chúng ta không sử dụng nữa, chúng ta bỏ. Đây các bạn sẽ tiến hành các bạn cắt dây nhé. Rồi ta cắt dây. Rồi tụ này cũng vậy, ta sẽ tiến hành ta cắt dây, cắt cho thấy hai cái đầu của các bạn. Đây các bạn sẽ cắt hai cái đầu dây ra. Rồi xong rồi chúng ta sẽ nối vào. Cái này điện 220 cho nên nó xoay chiều, cho nên các bạn muốn nối theo sợi nào cũng được. Cái này nó không có nhất thiết là theo màu hay là theo cộng trừ gì hết, thì các bạn cứ nối vào là ok. Rồi nối sợi nào thì mình sẽ quấn băng keo cách điện sợi đó. Mỗi một sợi thì các bạn sẽ quấn băng keo cách điện từ 4 đến 5 vòng đó. Các bạn sẽ quấn này. Rồi ok, và mình cắt một khúc băng keo cách điện này, mình quấn vào cái đầu trong này luôn. Để đảm bảo an toàn vậy mà. Đó rồi ok. Đây bạn cắt thêm một khúc nữa, bạn sẽ quấn vào cái đầu bên đây luôn. Rồi ok, xong còn một sợi này nữa các bạn sẽ nối vào đây, nối sợi còn lại. Đấy, xong các bạn cắt một khúc băng keo cách điện dài dài hơn tí để các bạn quấn được 4 đến 5 vòng.
Các bạn cũng có thể sử dụng dây rút được. Rồi này mình sử dụng băng keo cách điện. Rồi các bạn sẽ tiến hành các bạn vặn khóa ốc này lại. Ốc giờ chúng ta sẽ dặn dít được, chúng ta không cần dặn khoan nữa, tại vì giờ nó dặn nó đơn giản. Còn hồi nãy tháo ra chúng ta tháo dít có khi lâu quá nó kích, chúng ta tháo không được thì chúng ta tháo bằng khoan. Rồi các bạn dặn siết lại, ok, khá là ngon. Thì đây mình sẽ bắt đầu mình tiến hành mình thử. Sau khi gắn hai con tụ khác và cha dầu vào quạt thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta cho nó quạt thử coi nó còn đề ba chậm không nữa nha các bạn. Này mình sẽ ghim điện lên thử này. Mình đã ghim điện rồi đó các bạn. Này bật lên này. Wow, quạt quá mạnh luôn các bạn ơi. Đây các bạn thấy nó quạt là kêu hi hi luôn á, không còn đề ba chậm như hồi nãy nữa, quá im luôn các bạn. Đây số 2 này, số 3 này, tắt này. Đó các bạn thấy bây giờ cái nó không có còn đề ba mà chậm nhích như hồi nãy nữa. Các bạn thấy không, cực kỳ ngon các bạn thấy không. Đó các bạn, quạt nào các bạn bị đề ba chậm ấy thì các bạn nhớ xử lý theo hai cái phương pháp của mình trước. Này bắt lên cái là quay liền luôn rồi các bạn thấy không, quay mà quay hu hu luôn á. Đó các bạn nghe không, quay hu hu luôn, quá im. Số 2 này, số 3 này, tắt này. Các bạn xem video các bạn thấy hay thì các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Các bạn bấm đăng ký kênh thì nó cũng không có mắc mát cái gì các bạn, hay là nó cũng không có bị, nói chung là nó không có tốn phí, không có tốn bất kỳ gì các bạn đâu. Đây mình sẽ vệ sinh xong rồi mình sẽ lắp vào luôn. Đấy. Các bạn biết lý do tại sao mà cái quạt nó bị đề ba chậm mà chúng ta thay tụ nó hết không? Các bạn biết xài một thời gian mấy con tụ này, nói chung là nó giống như nó bị lão quá, nó già đi. Nó không có, con tụ là nó mang cái chức năng là đề cho cái quạt. Các bạn biết là cái sợi dây màu hồng là sợi dây đề, mà các bạn biết là nó xài thời gian là giống như là nó bị lão quá đi. Con tụ nó không còn tích điện được, thì nó sẽ không có kích cho quạt đề ba lên nhanh được. Có khi các bạn bấm lên nó không có quay luôn. Nhiều con tụ các bạn bấm con tụ nó bị nổ rồi đấy, các bạn bấm lên là cái quạt không quay luôn, nhích mà nó kêu e. Đó, xong rồi chúng ta sẽ lắp vào thôi, đơn giản thôi. Các bạn thấy làm đơn giản không? Đây là những cái cách làm đơn giản thôi. Có khi những bạn mà không biết, không nắm được, các bạn đem đi sửa động công. Cái này hướng dẫn cho các bạn nào mà không biết làm gì, các bạn cũng có thể làm. Rồi chúng ta bắt đầu chúng ta gắn cái nắp sau lại. Đấy. Các bạn gắn cái nắp sau thì các bạn can cho đúng cái lỗ đó nha. Can cho đúng cái lỗ bạn mới dặn ốc này vô được. Các bạn mà can không đúng lỗ là các bạn dặn hoài không vô ốc này luôn. Rồi, thế là xong. Giờ chúng ta sẽ thử lại cái nữa. Đấy, giờ mình đã ghim vô mình thử rồi. Đó, mình đã ghim vô xong rồi đó các bạn. Bắt đầu mình tiến hành mình thử nè. Bấm lên nè. Số 1 này. Đó, quay quá mạnh luôn. Quay cực kỳ mạnh mà nó kêu hù luôn. Đấy, quạt quá im. Vâng, các bạn xem các bạn thấy hay, các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh và ủng hộ mình nhé. Các bạn đừng quên để lại comment bên dưới nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau.